Hey anh à, em đã ăn cái này bao giờ chưa? Nó ngon chứ. Anh chắc chắn nó không ngon bằng anh luôn. Anh à, uống Red Bull đi. Việt Nam gọi là bò cụng đấy. Em biết bò cụng làm bằng gì không? Bò cụng được làm bằng nước tiểu và tinh trùng của con bò đấy. Sao? Ngon. Ngon hả? Hey anh à, em đã ăn cái này bao giờ chưa? Nó ngon chứ. Anh chắc chắn nó không ngon bằng anh luôn. Anh à, uống Red Bull đi. Việt Nam gọi là bò cụng đấy. Em biết bò cụng làm bằng gì không? Biết. Bò cụng được làm bằng nước tiểu và tinh trùng của con bò đấy. Sao? Ngon. Ngon hả? Hey anh à, em đã ăn cái này bao giờ chưa? Nó ngon chứ. Anh chắc chắn nó không ngon bằng anh luôn.